Xin chào từ công ty EA Factory Shop. Hôm nay, sau khi chúng tôi cài đặt hệ thống, chúng tôi sẽ hướng dẫn bạn cách sử dụng phần mềm. Đó là hệ thống phần mềm ERP API từ công ty ERP Factory Shop. Chúng tôi sẽ đào tạo từ vấn đề. Vấn đề này yêu cầu sử dụng hệ thống phần mềm ERP API chiến lược, trước đây gọi là hệ thống ERP API NETSYS. Để quản lý thông tin trong tất cả các phòng ban của nhà máy sản xuất động cơ piston hướng tâm, đó là công việc lắp ráp phức tạp hơn công việc một bộ phận. Nếu chúng ta có thể làm công việc này, công việc một bộ phận sẽ dễ dàng hơn. Từ việc đặt hàng nguyên liệu thô đến sản xuất và lắp ráp các bộ phận ở từng bước, cho đến khi giao sản phẩm hoàn thiện cho khách hàng đúng hạn bằng cách lập kế hoạch sản xuất với hệ thống MPS và MRP hiệu suất cao. Để giảm chi phí, giảm hoặc loại bỏ các vấn đề sản xuất được tìm thấy, hệ thống phải bao gồm tất cả các phòng ban như bán hàng, mua hàng, kiểm kê, lập kế hoạch sản xuất và kiểm soát, đóng gói và các phòng ban khác. Về thông tin kế toán, có thể gửi dữ liệu đến phòng kế toán đến các chương trình kế toán hàng đầu như SAP B1, Oracle tùy chọn và sử dụng hệ thống mã vạch JOSQA để kiểm soát toàn bộ hệ thống sản xuất một cách chính xác. Nghĩa là chúng ta sẽ sử dụng các phép tính MPS MRP để lập kế hoạch sản xuất và tính toán năng lực kiểm tra vật liệu, sản xuất, kiểm tra và sử dụng nguyên liệu thô, kiểm soát quy trình sản xuất, hợp nhất các lô sản xuất nếu có thể để tăng hiệu quả sản xuất và giảm thời gian sản xuất. Theo dõi dữ liệu theo thời gian thực ở mọi phòng ban, để mọi phòng ban đều có thể biết công việc nào đang đến với mình. Kết nối với các tài khoản hàng đầu và gửi dữ liệu đến bảng điều khiển. Để hiển thị doanh số, mua hàng, chi tiết sản xuất, v.v. để báo cáo lên bảng điều khiển. Gửi cho ban điều hành để ra quyết định. Bây giờ chúng ta hãy xem BOM và định tuyến. Chúng ta có 3 sản phẩm A, F và G. Chúng ta hãy bắt đầu với sản phẩm A, bao gồm B1 mảnh và C1 mảnh, sau đó B1 mảnh bao gồm D1 mảnh và Y1 mảnh, sau đó D1 mảnh bao gồm Y3 mảnh, và các sản phẩm G và F khác nhau như trong hình. Từ bài toán này ta có thể thấy rằng ta sẽ có một công việc lắp ráp là một mục thông thường. Hoặc nếu đó là một phần có thể sử dụng cùng nhau thì đó sẽ là B và C. Vì vậy, nếu chúng ta giả sử rằng chúng ta có các sản phẩm rơi vào cùng một tuần, cụ thể là A, F và G, với ngày giao hàng rơi vào cùng một tuần, do đó, sẽ rất tốt nếu chúng ta giả sử rằng chúng ta sẽ tạo ra sản phẩm đang tiến hành, cụ thể là B hoặc C, trong mỗi mã. Cùng nhau, nghĩa là chúng ta có thể kết hợp nhiều B hoặc C để phục vụ các sản phẩm A, F và G. Cả ba đều có thể được thực hiện cùng một lúc, điều này sẽ giúp giảm đáng kể thời gian làm việc mà hệ thống tính toán MRP có thể thực hiện. Tiếp theo, chúng ta hãy xem xét lộ trình của cả ba sản phẩm A, F và G có cùng lộ trình. Quy trình là ASY, IPQC và PAC và phần lắp ráp. Hoặc WIP ở phần B sẽ là phôi, đục lỗ, IPQC và NT. Phần C sẽ là phôi, đục lỗ, tạo hình, IPQC và NT. Sẽ có một mẫu ở giữa đây. Chúng ta sẽ có dữ liệu ban đầu từ ngày hôm qua, đó là dữ liệu về nguyên liệu thô và dữ liệu về công việc lắp ráp còn lại từ ngày hôm qua. Một sẽ là 120 mảnh vật liệu D. 2 nguyên vật liệu E, số lượng không có chiếc, 3 chiếc sẽ có công lắp ráp. Mã B, số lượng 300 chiếc, 4 chiếc sẽ có công lắp ráp. Mã C, số lượng không có chiếc nào, và chúng tôi vẫn còn các đơn hàng đang chờ xử lý, tức là các đơn hàng đã mở nhưng chưa nhập vào kho. Sẽ có 700 mã E. Tiếp theo, xin vui lòng chấp nhận từ khách hàng như sau. Nghĩa là, một khách hàng, Able, đã đặt hàng 200 sản phẩm A, dự kiến giao hàng vào ngày 28 giờ 2024. Và sau đó là sản phẩm F, số lượng 300 chiếc, dự kiến giao hàng vào ngày 28, 2024, và sau đó khách hàng có thể tăng gấp đôi. Có 500 sản phẩm mã A và 550 sản phẩm mã F, được gửi vào các ngày 30/08, 2024 và một ngày nữa. Tôi là khách hàng của BTA và sẽ đặt hàng 600 sản phẩm mã G và sẽ giao hàng vào lúc 38 giờ, 20-24 giờ. Giải pháp là sử dụng hệ thống ERP MRP chiến lược. Tính toán và sau đó lập kế hoạch sản xuất và kế hoạch đặt hàng nguyên liệu thô. Quá trình sản xuất được thực hiện và theo dõi bằng mã vạch cho đến giai đoạn đóng gói, sau đó dữ liệu được gửi đến hệ thống kế toán SAP B1 hoặc Oracle, tùy theo lựa chọn. Đây rồi,
Bạn phải chứng minh rằng tất cả nguyên liệu thô và công việc lắp ráp đã được sử dụng hết. Chỉ còn lại sản phẩm hoàn thiện để bán. Vâng, chúng ta hãy xem xét quy trình làm việc. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc nhập đơn đặt hàng. Sau đó, mỗi tháng, nửa tháng hoặc một khoảng thời gian cụ thể, bộ phận mua hàng đi tới tính toán MRP cho mua hàng. Bộ phận mua hàng tính toán MRP. Để biết được chúng ta còn bao nhiêu nguyên liệu thô nữa và trong đơn đặt hàng nhận được từ khách hàng, chúng ta cần đặt thêm bao nhiêu nguyên liệu thô nữa. Báo cáo đề xuất mua hàng là thông tin để mở lệnh mua nguyên vật liệu từ nhà cung cấp tiếp theo. Gửi hàng đến kho. Tại đây chúng ta có thể tạo mã vạch để dán lên từng hộp nguyên vật liệu để chờ bộ phận sản xuất lấy ra và sản xuất. Version đầu tiên ra. Tiếp theo, mỗi ngày, bộ phận lập kế hoạch. Việc sản xuất được thực hiện chỉ bằng một nút bấm, đó là hệ thống tính toán MRP cho kế hoạch sản xuất. Hệ thống sẽ tạo ra một kế hoạch sản xuất và hệ thống MPS MRP sẽ chạy để xem kế hoạch đó. Mỗi bộ phận sản xuất trong nhà máy mà chúng tôi làm việc ngày hôm qua đều có những mặt hàng tốt và mặt hàng xấu. Trong mỗi bộ phận. Chúng là gì và chúng có giá bao nhiêu để điều chỉnh kế hoạch sản xuất hiện tại một cách chính xác, sau đó mở nó như một lệnh sản xuất. Chi tiết là, mở một lệnh sản xuất một lần, chương trình có thể mở nhiều lô, nhiều mã sản phẩm. Chương trình sẽ xác nhận có thể có tất cả nguyên vật liệu cần sản xuất, để thực sự mở sản xuất, theo số lượng. Nếu bất kỳ mặt hàng nào không có đủ nguyên liệu thô, mặt hàng đó sẽ bị đọc, nhưng chúng ta có thể dần dần mở sản xuất, bằng cách giảm số lượng sản phẩm cần mở, để đủ nguyên liệu thô, v.v. Khi mở lệnh sản xuất thì gửi lệnh đi sản xuất theo quy trình, tuần tự làm việc cho đến khi thành phẩm theo đơn đặt hàng của khách hàng, và vào quy trình đóng gói sản phẩm, tạo mã vạch dán trên hộp, túi. Và sau đó sẽ chuyển sang khâu xuất hóa đơn bán hàng. Sau đó chạy vào hệ thống kế toán và tạo dây vi, AP, AA, V. Đây là quy trình làm việc sơ bộ. Đây là hệ thống công nghiệp phù hợp với ERP và MRP. Phần mềm này đến từ eFactoryShopco.ltd, Thái Lan. Nếu ai quan tâm, vui lòng liên hệ với eFactoryShopco.ltd, Thái Lan. Cảm ơn rất nhiều, chúng ta hãy bắt đầu nhé.